Xin chào. Chào mừng mọi người tới với channel của bọn mình. Mình tên là Jake. Còn mình là Dương. Thực ra là ngược lại đấy, nhưng mà bọn mình cứ làm intro như thế cho vui thôi. Thì bởi vì đây là video đầu tiên bọn mình làm ở trên kênh này, nên là bọn mình sẽ giới thiệu với hai đứa qua một chút nhé. Thì mình tên là Thùy Dương và mình học sang UK để học thạc sĩ 1 năm. Thì mình bắt đầu năm học của mình vào năm 2019, có nghĩa năm ngoái, nên là mình mới sang bên này thôi. Còn mình là Jake. Thực ra mình ở bên này năm này là năm thứ 7 rồi. Mình bắt đầu từ sau năm học lớp 10 ở Việt Nam thì mình sang đây học. Tới bây giờ là mình đang đi làm ở trường ở trường mình 1 năm. Và năm sau thì mình cũng bắt đầu có học thạc sĩ. Bạn ấy học thạc sĩ sau thì nên bạn ấy là định mình. Bởi vì là có những cái điểm giống nhau và những cái điểm khác nhau như thế, nên là ở video đầu tiên này thì bọn mình sẽ phân tích cái điểm khác biệt giữa việc học cấp 3 ở Việt Nam với học cấp 3 ở UK. Sau đó thì bọn mình sẽ cân nhắc những cái điểm mạnh và điểm yếu của hai bên để chốt lại là xem mọi người có nên học cấp 3 ở UK hay không. Thì mọi người hãy bắt đầu vào video với bọn mình nhé. Thực ra là việc học cấp 3 ở Việt Nam thì mọi người cũng đều biết rõ rồi. Thì mình có lẽ sẽ nhường Jake nói trước về việc học cấp 3 ở UK. Thì không biết là cái việc chuẩn bị ấy, bắt đầu nói từ bước chuẩn bị đi. Thì thực ra mình cũng không hẳn là học toàn bộ cấp 3 ở bên này. Như mình nói thì mình hết lớp 10 ở Việt Nam, rồi mình mới đi sang đây học. Thì bố mẹ chỉ bảo thì con muốn đi du học không? Thì bảo thì đứa nào chẳng muốn đi du học. Bố mẹ mình vì có cậu ở Anh nên là muốn mình sang Anh. Thì cũng bảo với bên trung tâm là muốn tìm một cái chỗ nào đó ở Anh và học phí nó cũng phải vừa phải, tại vì thực ra thì nhà mình cũng không phải là quá khá giả để mà có thể là học những cái trường nó hơi đắt đi một tí. Không khá giả mà bắt đầu học cấp 3 ở bên này. Thì nói chung là cũng mức độ vừa phải chứ không phải là có thể. Thì không biết là những cái yêu cầu đầu tiên ấy để sang bên này học thì nó có giống học đại học không? Để sang học đại học như học master không? Bởi vì là theo như mình sang học master này thì sẽ có là IELTS này, rồi chọn trường này, chọn địa điểm các thứ, thì không biết là chuẩn bị sang học cấp 3 có thế không? Nó cũng không hẳn nó dễ hơn nhiều. Thì mình chỉ cần chọn trường mình yêu cầu là điểm ở Việt Nam phải trên 7 chấm và IELTS thì phải tối thiểu là 5,5. Nhưng mà thực ra cái lúc mình xin thì mình chỉ được IELTS 5 chấm thôi, nên là lúc mà mình sang thì phải học thêm bổ túc tiếng Anh nữa. Thì nhìn chung là đầu vào mình cảm thấy sẽ thấp hơn với cả việc vào học đại học. Trực tiếp vào cái việc học thì nó sẽ như thế nào? Thì ở bên này thì cấp 3 nó đã bắt đầu phân hóa thành từng ngành nghề rồi. Bạn phải chọn 3 môn chuyên ngành. Lúc đấy thì mình chọn 3 môn là toán, kinh doanh và lại kinh tế. Thì tại vì mình muốn học đại học ngành kinh tế, nhưng mà ngoài ra cũng có những cái môn như là về nghệ thuật, như là kiểu hát hoặc là vẽ, hoặc là những cái môn về tâm lý tội phạm hoặc là tâm lý học. Ví dụ như thế thì nó đã bắt đầu khá là chuyên sâu từ năm cấp 3 rồi. Và đi vào học thì bạn chỉ học chính là 3 môn đấy thôi, chứ cũng không học những cái môn trải dài như ở Việt Nam mình. Đúng là ở Việt Nam thì sẽ phải học đến 12 môn. Ví dụ như mình học chuyên D thì mình học nhiều văn với cả nhiều tiếng Anh, nhiều toán hơn. Nhưng mà vẫn phải học 11 môn, 12 môn tất cả. Thì cái việc đăng ký học ở bên này thì là mình phải đăng ký trước khi sang học à? Đúng rồi, mình phải đăng ký với trường trước những môn mình muốn học để người ta sắp xếp lớp cho mình. Rồi sang đây thì mình bắt đầu học thôi. Thế mình đăng ký thì mình có thể tự đăng ký được không? Cái việc mà mình tự làm ấy, nó có dễ không hay là buộc phải qua trung tâm tư vấn? Nếu như mà các bạn muốn cho nó an toàn ấy thì đi qua trung tâm tư vấn thì nó sẽ an toàn hơn. Còn không thì nếu như bây giờ mình ở bên này ấy thì mình nhận đã được những cái bước làm rồi như thế nào rồi ấy, thì nó cũng khá là dễ để các bạn làm. Chỉ việc các bạn liên lạc với trường, và một khi trường nó đã chấp nhận thì nó sẽ bắt đầu nó đưa ra những cái chỉ dẫn mình, nó sẽ yêu cầu mình đưa cái gì cho trường, thì mình chỉ cần đáp ứng lại trường thôi. Xong rồi mình làm hồ sơ, thì nếu như các bạn không rõ thì có thể ra đại sứ quán của Anh hoặc tham khảo website của đại sứ quán của Anh. Mình nghĩ là thông tin thì nó cũng sẽ có sẵn thôi. Đặc biệt là cấp 3 thì nó cũng vẫn còn nhỏ ấy. Đúng rồi. Thì nó cũng sẽ dễ hơn là apply cho đại học. Thế còn trong cuộc sống thì sao? Khi mà bắt đầu vào học cấp 3 thì cái cuộc sống như thế nào? Thành phố mình học là thành phố Cambridge. Thì mình ở vùng ngoại ô nên là nó rất là buồn. Trường mình học thì gọi là Cambridge Regional College. Thì là một trường công lập ở bên này. Đấy, thì lúc sang rất là buồn. Trong khoảng một
tuần đầu ấy thì nó buồn tới mức mà mình cũng khóc khá là thường xuyên. Thì nhưng mà sau rồi đấy, thì sau một tuần đấy thì bắt đầu quen bạn quen bè, quen ở chỗ ở thì nó cũng bắt đầu cuộc sống cũng ổn định dần, cũng không sao. Thế thì cái lúc mà bắt đầu vào học ấy thì có cảm thấy bị ngược với cả cái chương trình học không? Không, thực ra cái vấn đề duy nhất mà mình thấy ấy, thì ở bên này là vấn đề của tiếng nói thôi. Nếu như mà các bạn có nền tảng tiếng Anh vững rồi ấy thì khá là dễ. Nhưng mà nói chung ấy thì cái chương trình học thì mình cứ gọi chung là cấp 3. Nhưng mà cụ thể thì bên này cái tên nó gọi là gì? Cái khóa mình học là nó gọi là A-Levels. Thì là khóa cơ bản nhất của cấp 3 bên này. Thì là 2 năm như cái tương đương lớp 11, lớp 12 của mình đấy. Thì trước đấy thì năm lớp 9 và năm lớp 10 thì nó sẽ gọi là GCSE. Nhưng mà ngoài ra cũng có những khóa khác như kiểu là International Baccalaureate, viết tắt là IB, không thì học kiểu BTEC, không thì apprenticeship. Còn nhiều bạn có thể học dự bị đại học là foundation, hoặc là khóa access, thì cũng rất nhiều khóa khác nhau để các bạn có thể học để mà đi vào đại học. Chứ không phải là nhất thiết phải học A-level như mình. Nhưng mà A-level là cái khóa cơ bản nhất của cấp 3 bên này. Mình thấy là cấp 3 ở Việt Nam ấy thì đa phần là mọi người rất là quan trọng việc chọn trường, là sẽ chọn các cái trường tốt hơn này, các cái trường chuyên này, để cho con mình có thể có cái hành trang tốt để bắt đầu vào học đại học. Thì không biết là cái việc chọn trường bên này nó có căng thẳng như thế không? Không, trường cấp 3 hay là chọn trường đại học? Chọn trường cấp 3 ấy. Cấp 3 thì cũng không căng thẳng lắm. Ra bên này trường nào theo như mình thấy thì chất lượng học nó cũng ngang nhau ấy. Thì cũng không cần thiết lắm phải chọn một cái trường cho nó cực kỳ đắt tiền hay như nào cả. Bên này mình để ý thì thấy các bạn Việt Nam qua đây chủ yếu là học trường tư là nhiều hơn. Thì cái chất lượng thì nó cũng tốt hơn trường công một tí, mình sẽ được chăm sóc hơn. Nhưng mà đương nhiên thì tiền nó cũng sẽ nhiều hơn một tí. Thế học bên này thì kết bạn có dễ không? Kết bạn thì đấy, thì nó cũng lại về một cái câu chuyện về tiếng nói. Thì nếu như mà bạn có thể giao tiếp được tốt với người ta và cũng là khá hòa đồng cởi mở thì mình cũng không có vấn đề gì. Mình ở chung phòng với một bạn người Tây Ban Nha, thì bạn đấy rất là nice với mình, nên là cũng mặc dù tiếng Anh mình bập bẽm nhưng mà bạn nói chuyện với mình các thứ. Rồi các bạn khác như kiểu người Thái, người Nga ở trong phòng trong nhà thì cũng rất là vui. Nên là nếu như mà các bạn chịu khó hòa đồng một tí thì mình thấy cũng không có vấn đề gì cả. Thế mình nghĩ là cái môi trường nó quốc tế, nó international như thế, thì lại còn thêm là độ tuổi cũng chưa quá lớn, thì chắc là cái việc bị sao nhỉ, discriminate, bị phân biệt đối xử nó sẽ không nhiều đâu nhỉ? Cũng hên xui. Cái này thì cũng hơi hên xui một tí. Thì nếu như mà bạn gặp người không ra gì thì người ta vẫn có. Thì ngày xưa mình đi học thì trong lớp cũng có mấy bạn người một số người bạn người Uzbekistan và Nga, thì các bạn đấy đều nói tiếng Nga cả. Thì cũng hơi khá là racist một tí với người châu Á. Nhưng mà cùng là họ du học sinh mà lại cùng là du học sinh, nhưng mà kiểu là người da trắng ấy. Nên là cũng có một chút gì đấy kiểu đó là họ cũng ở trong một cái phạm vi riêng của họ thôi, chứ họ không có giao tiếp với mình nhiều lắm, và nhiều khi cũng có những cái hành động không được đẹp cho lắm. Thế thì chắc là với cái độ tuổi đấy thì mình cũng chưa chuẩn bị nhiều, chưa chuẩn bị tâm lý cho cái việc đấy đâu. Nhưng mà thực ra mấy bạn đấy thì cũng kiểu gọi là kiểu trẻ trâu ấy, nên là như thế. Thì thực ra sau này thì 1-2 bạn đấy lúc mà lên đại học rồi thì cũng có nói chuyện lại với mình, và người ta gần như là thay đổi 180 độ luôn. Tại vì lúc đấy thì đúng rồi, càng lớn càng trưởng thành rồi, quan điểm nó cũng khác rồi. Mình nhớ là cái hồi cấp 3 thực sự là nó là cái khoảng thời gian rất là vui nếu mà các bạn học ở Việt Nam, bởi vì là không cái việc học thì nó stress công nhận, nhưng mà các cái hoạt động ngoại khóa rồi chơi bời các thứ bạn bè thì vui. Như kiểu là có những cái chương trình đi cắm trại rồi đi qua đêm các thứ ở cấp 3 đấy, làm cho học sinh cấp 3 có suy nghĩ nó lớn hơn một tí. Thì không biết ở bên này cái hoạt động nó có không? Bên này thì hoạt động ngoại khóa thì cũng có. Thường thì những cái trường mà trường tư ấy thì học phí cao hơn ấy, thì họ chăm sóc mình nhiều hơn, thì cũng có nhiều khóa ngoại khóa hơn. Nhưng mà trại thì chắc là một cái gì đó nó rất là mình phải gọi là cái từ cũng khá là thiêng liêng so với cái tụi học trò ở Việt Nam. Thì bản thân như mình đấy, mình sang đây mình chưa đi trại lần nào. Và 10 năm học ở Việt Nam mình cũng chưa đi trại lần nào. Nên là cái đấy là một trong những cái điều mình tiếc nhất. Bị thiếu hụt ấy. Ý mình cảm giác như mình thiếu một cái phần gì trong người mình ấy. Lại còn cả học quân sự các thứ nữa. Đấy. Mà thêm một cái ngoài lề nữa là mình thấy là cấp 3 ở Việt Nam ấy thì các bạn yêu đương nhiều.
Mà mình nghĩ là yêu đương ở bên này ấy thì nó còn phải nhiều hơn. Thì bạn thì sao? Mình thì không ý bạn là sao? Ý bạn là sao? Mình thì thật ra thì mình thấy thì cũng được, nếu như mà lại là vấn đề ngôn ngữ à? Đúng rồi, lại là cái vấn đề đấy. Và chiêu của bạn có phải ok không đã? Tức là của bạn cũng phải biết cách nói chuyện với con gái, hoặc là nếu như mà bạn là con gái thì cũng phải biết cách nói chuyện lại với con trai. Nếu như phải mà biết đong. Đúng rồi, phải biết đong, phải biết đong. Đấy, okay. Đơn giản là thế. Mình bắt đầu phân tích tới cái việc là nó có nên hay không. Thì mình thấy cái điều đầu tiên mà mình cần phân tích cái điểm mạnh điểm yếu của học ở Việt Nam hay ở UK về cấp 3 ấy, thì đầu tiên nó sẽ là cái sự trưởng thành của con người. Đồng ý. Thì bạn nghĩ là nó sẽ là nhược điểm hay ưu điểm nếu mà học ở UK? Nó vừa là ưu, nó vừa là nhược. Nếu như mà bạn học cấp 3 ấy, thì tuổi đấy là 15 tuổi nhỉ? 15 tuổi sang đây học thì cũng khá là nhỏ. Kể cả người nước ngoài bên này thì thường đi vào đại học là 18 tuổi mới bắt đầu xa gia đình. Thì ở cái tuổi đấy thì nếu như mà gặp những cái vấn đề gì đó, những cái biến cố lúc mà sang bên này ấy, thì sẽ rất khó để có thể một mình mà phản ứng lại với nó được. Vì bản thân cũng khá là nhỏ và cũng tự nhiên đang ở với đình thì xa gia đình thì nó rất là khó. Nếu mà mình vượt qua được ấy thì nó sẽ lại là một sự thúc ép khá là Đúng lớn. Như kiểu đẩy khi mà mình chưa thực sự sẵn sàng. Kể cả ở bên này thì người ta cũng phải tới 18 tuổi thì người ta mới đi ra khỏi gia đình. Nhưng mà nếu mà mình sang học cấp 3 ở bên này thì phải là từ 15 tuổi. Hoặc là 16 như bạn. Đúng không? Đúng rồi. Thì mình đã bị push mất 2 hay 3 năm gì đó. Thì có thể là cái tâm lý của cái bạn học cấp 3 đấy sẽ chưa sẵn sàng. Như kiểu là để đối diện với những cái tác động bên ngoài, các mối quan hệ bên ngoài là chưa sẵn sàng. Mà đối diện với những cái suy nghĩ ở bên trong chưa thể tự chuẩn bị cho bản thân được. Cái suy nghĩ nó đủ chín chắn, nó đủ vững vàng để ví dụ những cái lúc mà cô đơn chẳng hạn, thì như bạn là lúc mà vẫn còn mới sang ấy, thì bạn chẳng biết làm gì ngoài khóc. Đúng không? Thì đấy là bạn là con trai và bạn cũng có thể là mạnh mẽ nữa. Thì bạn sẽ vượt qua được cái đấy. Còn có những bạn sẽ còn bị trầm cảm. Đúng rồi. Thực ra mình cũng biết một số bạn của mình đi du học cũng là vì đi quá sớm, và cũng một phần cũng không hiểu lý do vì sao, cũng không hòa nhập được với cộng đồng, và nó tạo ra một cái sự cô lập. Thì cái sự cô lập đấy dẫn đến trầm cảm. Mà gặp vào môi trường tốt thì mọi người có thể phát triển tốt hơn, mà phát triển nhanh hơn. Như kiểu sẽ được lớn nhanh hơn. Đúng rồi. Đa phần những bạn cấp 3 ở Việt Nam ấy thì mình cảm thấy là vẫn còn dựa dẫm vào bố mẹ nhiều. Và cái suy nghĩ nó cũng không được trưởng thành. Còn nếu mà bị push như thế thì mình có thể là mình sẽ vượt trội và cái suy nghĩ nó trưởng thành hơn. Về chương trình học. Chương trình học. Thì chương trình học thì như mình nói ở trên ấy, thì ở bên này nó khá là chuyên ngành. Từ lúc nhỏ, từ lúc cấp 3 là các bạn đã đi vào chuyên ngành rồi. Nên là nó sẽ tạo đà khá tốt cho bạn lúc lên đại học. Ở Việt Nam thì mình thấy là học 11 môn ấy thì cảm giác như kiểu Bộ Giáo dục hơi bị lý tưởng hóa một tí. Bởi vì không thể một cái đầu với cái độ tuổi đấy và với những cái sở thích nhất định ấy, lại có thể học được 11 môn mà với một cái điểm ví dụ như đều 7 trở lên ấy, thì cái việc đấy nó khá là khó. Mà nó sẽ tạo cho những cái bạn trẻ một cái áp lực. Rất là áp lực, mà không chỉ là áp lực một mình bạn ấy, còn lại là gia đình nữa. Xong rồi so sánh với những người khác nữa. Thì đó, nhưng mà với cái tiêu chí lý tưởng hóa như thế của Bộ Giáo dục ấy, thì có một số bạn lại vượt trội hơn. Nếu mà bạn ấy cũng là một con người lý tưởng, theo như suy nghĩ lý tưởng, thì bạn ấy sẽ vượt trội hơn, mà lại còn giỏi đều nữa. Ví dụ như là cái chương trình siêu trí tuệ bạn Việt Hoàng, cái Huy Hoàng. Còn mình cảm thấy là học ở cấp 3 ở bên này thì nó sẽ gọi là thực tế hơn. Nhưng mà thực ra nói đi cũng nói lại thì vì là học chuyên sâu từ sớm nên là mình cũng có thể mất đi những cái kiến thức về căn bản. Cũng đúng. Ví dụ như là về mặt sử hoặc địa thì chắc chắn là mình không thể nào mà đọc kiến thức với dương cả. Còn một khía cạnh nữa để cân nhắc điểm yếu và điểm cũng mạnh khá là quan trọng đấy, cũng là tài chính. Thực ra học đại học bên này là đã bắt rồi, mà bây giờ còn gánh thêm cả 2-3 năm cấp 3 bên này nữa, thì cũng không phải là gia đình nào cũng có thể cam được. Mình thấy có thể là nó cũng sẽ không quá là cần thiết. Vì nếu như mà chỉ qua đây học để lấy kiến thức ở đại học ấy thì 3 năm cấp 3 nó cũng không có bổ sung quá là nhiều để nó đáng cái đồng tiền mình bỏ ra ở đây. Nhưng mà ấy, mình thấy nếu như mà những bạn nào mà muốn qua đây để học, để lấy kiến thức ở học đại học ấy, mà nền tảng tiếng Anh chưa được vững cho lắm như mình chẳng hạn, thì
qua đây trước 1 hoặc 2 năm cũng khá là tốt. Có nghĩa là nếu mà tiếng Anh của bạn mà ok rồi thì cái việc học đại học bên này là đủ. Nhưng mà mình nghĩ là với những cái gia đình mà họ có cái mục đích khác, ví dụ như là muốn cho con mình thay đổi nguyên một cuộc sống tương lai của nó. Bởi vì mình biết là ví dụ như sang bên này thì là đủ 10 năm thì bạn sẽ có cái gọi là một cái gọi là indefinite visa, là kiểu như visa vĩnh viễn đấy. Thì có nghĩa là bạn cũng là người UK luôn rồi đấy. Và như thế là cái khoản đầu tư đấy nó sẽ là đầu tư rất là chính đáng, mà một khoản đầu tư lớn. Nhưng mà chính đáng cho không chỉ là đời F1 là đời mình, mà còn là đời F2 nữa, là cả về sau phúc lợi xã hội rồi việc làm các thứ thì nó sẽ công bằng hơn rất nhiều so với cả cái môi trường Việt Nam. Nói đến tài chính, đến gia đình thì nó có liên quan đến gia đình nữa. Cũng đúng. Thì đương nhiên nó sẽ liên quan với gia đình rồi. Tại vì nếu như mà các bạn đi học ở xa thì các bạn xác định là phải xa nhà trong một khoảng thời gian khá là lâu. Thì với những bạn mà bắt đầu từ cấp 3 ấy, mới 15-16 tuổi mà đã xa gia đình rồi, thì đôi khi nó lại tạo ra một cái sự xa cách nhất định với gia đình của mình. Và bản thân thì cái gì nó cũng có một cái ưu và cái nhược. Thì bản thân mình qua đây thì mình tự lập hơn. Nhưng mà tự lập hơn thì cũng có nghĩa là mình sẽ xa gia đình hơn. Vì thì với những cái gia đình mà cũng hơi truyền thống, hoặc là theo cái nét văn hóa Á Đông như ở nước mình ấy, thì văn hóa gia đình khá là quan trọng. Có nghĩa là một khi đã để cho con đi từ cấp 3 ấy, xác định là sẽ không ở với con từ cái lúc đấy. Mọi người có thể dựa trên những cái phân tích vừa rồi để mọi người cân nhắc cái mục đích của cá nhân này, rồi cái khả năng cá nhân nữa. Ví dụ như là bạn nhỏ đấy mà bạn đó đã đủ chuẩn bị tinh thần cho mình rồi, và bạn ấy khá là chững chạc, khá là lớn rồi, thì dễ là ok, và bạn ấy muốn đi học thì điều đó là không có lý do gì mà không đi cả, đúng không? Thì cái phân tích đó để dựa trên là cái khả năng cá nhân của gia đình và của bạn đó để xem là có nên hay không đi học cấp 3 ở bên UK. Mọi người nếu mà muốn biết rõ hơn về cái việc học cấp 3 ở bên UK thì mọi người có thể comment ở phía bên dưới, bọn mình có thể trả lời thêm. Đấy, và nếu đây là lần đầu mà các bạn bấm vào video, theo dõi video của bọn mình, thì nhớ cho bọn mình một like và một subscribe. Hoặc là nếu như các bạn có ý kiến gì về video của bọn mình làm, hoặc là nếu như muốn bọn mình làm những cái video về những cái ý tưởng khác, thì có thể comment ở bên dưới, bọn mình sẽ cố gắng làm nó. Ngoài ra thì bọn mình cũng có Facebook và Insta, thì mình cũng bỏ luôn 2 cái link ở dưới. Sau video này thì bọn mình còn sẽ làm một cái video phân tích về sự khác biệt về việc học đại học của Việt Nam và UK nữa. Thế nên mọi người hãy đón chờ cái video đấy sau video này nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã xem đến hết video này của bọn mình, và hẹn gặp lại mọi người ở video sau. Bye. Bye. Xin chào. Chào mừng mọi người tới với channel của mình.